Thu hoạch nho tại nông trại Chimi Farm. Đây, những quả nho này là những nho ngọc trai đen. Màu rất đẹp. Màu cực kỳ đẹp luôn, màu tím đen của nho chín đặc trưng. Đúng. Và đặc biệt là không có hạt. Mình sẽ thử một quả. Thèm quá. Ai. Nhà con nho mà vẫn cứ thèm. Ngon quá. Có ai muốn thử một cùng mình không? Mình có một tật đó là ăn nho nhưng bỏ vỏ. Ngon quá. Mong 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 mong. Hay ăn thì inbox nha.